thay 저거 이제 손잡아갖고 언니 저기 가네. 길 건너서. 이렇게 밝혀줘야지. 그거 먹으면 좀 넣어. 호치민 베트남이고. 예. 아직도 한국 안 가? 화장실 어디에요? 화장실. 아, 진짜. 알로? 풍경을 보러 오신 게 아니에요. story đó. Cái này nó bao chế độ này. Ba. Anh ta dịnh lưng anh. Thế nói anh đành sủi luôn quần kìa. Được 20 tháng cô. Sorry, ticket. Okay. Nắng sâu. Nắng em ơi. Câu lâu vào. No. 3 for 100 is okay.
Bên đây dương nói lại. À, chị mua đồ hả? Nein. Aber ich habe dir von Anfang an gesagt, ich weiß nicht, wie es ist. Cái nào chế độ bảo thì sao hả? Alles werd op koos gegooid. Alles waar kanker op. Ook COVID kreeg was, ja, de COVID overleefd. Dus wel meegeleefd. Nhưng mà chìm chỗ đó. Miếng là cho hơi cái đèn nó lót lên thôi. Ăn tờ bông. Cái hồ để phải là bơ luôn. Đây là đi
밖에서 나. 19석에다 내놓고 19석에 Hai booking nha. Now we do the best because now we go. Mana lagi aku pun dulu. Thank you, Lord. Từ ra đi biển về Chiều đi lại con. Je sais pas si à Roche c'est tout. Đó là gì ha, chụp là hộp xương lên. Wow, chị đi. Đây cái gì khó lắm này. Ok, em vào đó. Cái chừng đang trừ bán.
Món em món từ nào? Còn xa xa rất thật chị. I thought it was paying close attention to me. Nè, bây giờ của còn cái cười nhưng mà vẫn còn chân nha. Vẫn vui vậy. Nãy giờ chúng ta nghe nhiều chị em hát rồi. Thực ra các đàn ông không dám hát. Hôm nay tôi dám hát. Trước khi tôi hát tôi phải hát song ca với hát mình hát được. Bây giờ chị em có đồng ý là chúng ta nghe một tiết mục song ca không? Tình ta biển bạc đồng xanh, với ba mới chào rau và ngành giày dép. Mời chị Hương trước khi chị Hương về. Cho cái đôi song ca bớt vậy thì một tràng pháo tay được không ạ?
lo lòn đó. Good, thank you. How are you?
Em gửi vậy tí thôi.
Trụ sở nằm trên khu đất có diện tích gần 1.168 m², gồm các hạng mục nhà làm việc, nhà ăn ở, doanh trại với tổng diện tích sàn xây dựng 2 tầng, hơn 417 m², gara để xe 2 bánh, nhà tạm giữ phương tiện vi phạm hành chính, hồ hoa, sân đường nội bộ, tường rào cổng ngõ. Phát biểu tại lễ khởi công công trình, Đại tá Đinh Xuân Mỹ, trưởng công an thành phố nói: Hôm nay công an thành phố hỗ trợ để trong công trình nhà công an đã có năng để ủng hộ công tác đảm bảo an ninh trật tự ở qua đô thị, xây dựng khu dân cư văn hóa gắn với xây dựng đô thị văn minh, tiếp tục triển khai xây dựng tuyến đường văn minh nhằm phát huy tinh thần tự quản của cộng đồng người dân, hướng dẫn người dân tham gia phân loại rác tại nguồn, thu gom, xử lý rác thải, hưởng ứng chương trình làm việc của an toàn ơi, giảm một số v.v. Sau bỏ đi 25 ngọn ở đây. Hello.
Vui quá hả? Vui quá hả? Vui quá hả? Rủi luôn kìa. Hello sir. Hello. Hello sir. Nhưng mà chỗ này mình chưa đi đúng không? Tiếng rìm. Lừa thì cũng chỉ thôi nhưng mà Xin lông. Gọi cho em thêm mấy cái. Đây, chị vô. được vô. ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿಂದಲೇ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗೋದು.
There she is. See, she's doing it. Thanks. Oh. Em dồn thử bánh canh. Ủa chị đi bộ hả? Đó. Middle of 17th century. Dạ.
오세요, 오세요, 오세요. 빨리 보세요. 같이 가야지. 아빠 들어온다 했잖아. Mega theo. Camera would be as indeed.
cắt đuôi đấy là cái kiểu à. Mình đi một chiếc xe, mình sẵn có tiền mua chiếc xe, mình chạy một chiếc xe bao nhiêu. Cái hạt sốt cô đi chợ cô ra mua. 아빠 너는 저래 관광지로 가만히 가는 거. Thank you. Tỏ rồi bà ơi, không tỏ đâu kệ. Anh Dư là qua Barbecue sauce. Sama lang may. Tiền lời có lên rồi. Cho em 4 euro. Mai chỉ có thôi cô. Chị không được là
Tốt. Đâu đâu. Bên rồi. Đi bắt được cái nào chua này. Ở bên này hay là ở bên kia cào vậy? Ở bên kia cào hả? Ở bên đây để kia là như vậy. 아 그러면은요 지금 이쪽으로 볼 게 없고요. 저 다리를 건너서 그쪽으로 가면은 저 밝은 불빛 보이는 데가 야시장이에요. 저쪽 버스 하나만 그쪽으로 갑니까? 자 앞쪽 커버 I go see me one. This side we got already. Đại chị ơi. Đại chị 6 người đó.
뒤로 간다고? 뒤로 간다고? 아니 이쪽으로 간다고? 방향 그냥 지나가요. 오세요. 저쪽 오세요. Excuse me. That's what I knew. Excuse me. 롤. 예, 이쪽에서 빼고. Dạ. Đẹp là cái đèn màu thôi. Đèn màu, đẹp là cái đèn màu. Ở nha, kìa cô thầy. Đi đông chặt lắm. 걔 울고 있었어. Really like them. Ba làm Có gì đâu. Okay, just go. vô baby. 야, 그 옛날 장작 샀을 때. 아이고 싫어. Chewing amore no meu. 야, 어디
내가 팔아줬거든. 오빠, khách là không hi ha. Khách. Em sai được cô ơi. 얼마 안 하거든. 맥주도 얼마 안 해. Number 37. Okay. Yeah. 7. Okay, I have it. 시간 아직 안 됐어. Ở đây cha bữa ở đây nó không hàng kìa. 올라가서 인사하면 돼. 불 껐어. 불 껐어. 불 안 껐어. 아, 괜찮아. Hey, babe. Hey. Trò trong tiền đấy thôi. 지갑 나왔어. 일단 하자. 일단 하자. Ủa làm cái gì vừa là đặt cái đó. Tại nó món đi. Ba bài cho con đi. 3 ngày nó 3 bài cho con 11 nha. 어.